bác đã từng là nguyên phó hiệu trưởng và trưởng bộ môn nha chu và implant của trường Oxford Dental College. Và với 24 năm kinh nghiệm giảng dạy nha chu cũng như là cái ghép implant của mình thì hy vọng là hôm nay bác sẽ có một cái cơ hội sẽ chia sẻ với mọi người rất là nhiều kiến thức về môn cứng và môn mềm, và chúng ta sẽ có một cái bài học bổ ích ngày hôm nay. Thì để bắt đầu hôm nay em xin mời bác Anirban sẽ giới thiệu và sẽ bắt đầu cái buổi học ngày hôm nay luôn ạ. Dr. Anirban, you can start your presentation. Please unmute your, yes. You are mute. Welcome to all the participants who have been here for the webinar on bone grafts. So I welcome everyone and a very good evening from India and the Vietnamese company Tina in association with Medbone. I'm going to start today's webinar. Xin chào toàn thể. Sorry, I need to translate, therefore just two sentences at a time, and it can go smoothly. Okay. Yeah. Okay. Xin chào toàn thể các bạn đã tham dự vào cái buổi webinar ngày hôm nay của tôi. Tôi rất hân hạnh được đồng hành cùng Tính Nhang cũng như là Medbone để có mặt trong cái buổi webinar ngày hôm nay, và hy vọng sẽ được chia sẻ cho quý vị những cái kiến thức thật là hữu ích. Yes. I am Dr. Anirban Chatterjee. This as Vice Principal Professor Head Department of Perio, Oxford College. This is the college I was working. Xin giới thiệu lại đó, đây là cái ngôi trường mà tôi đang làm việc, và trước đây thì tôi đã từng là phó hiệu trưởng tại ngôi trường này, và đồng thời cũng là trưởng bộ môn nha chu cũng như là implant tại trường Oxford Dental tại Ấn Độ. So today's topic, bone grafts, the relentless quest for regeneration. Và việc đầu tiên thì cái việc ghép xương đó là một cái vấn đề vô cùng thiết yếu và quan trọng trong cái việc phục hồi và tái tạo xương. What is the goal of periodontal therapy? One is arrest progression and regenerate lost structures. Vậy thì ngoài ra thì cái mục tiêu của một cái việc mà điều trị nha chu ở đây là gì? Đó chỉ có thể là bám sát theo một cái tiến độ hay là tái tạo cái phần mô đã mất. Yes. So the ultimate periodontal regeneration or regeneration in per se, we can do it by root conditioning, GTR, biomimicking agents or bone grafts. Có rất là nhiều cách để mà điều trị nội nha. Nhiều cách để điều trị kỹ thuật GTR hay là ghép xương hay là ghép mô mềm. How did the evaluation of bone graft happen? It happened in 1668 by Jacob. Then Higgs in 1923, autologous bone graft. Then Weber came with boiled, that is xenograft. Cái lịch sử được hay tôi gọi đó là một cái lịch sử cái quá trình mà hình thành nên cái việc mà ghép xương nó bắt đầu từ năm 1668 khi mà được cuộc ghi nhận đầu tiên là người ta cố gắng sử dụng xương bởi một cái nhà phẫu thuật người Dutch là ông George van Meekeren
đã cố gắng làm lần đầu tiên. Và tiếp theo thì với năm 1923 thì bắt đầu có những cái sử dụng cái xương sử dụng xương tự thân và ở trong ghép nha chung. Then 1962 Melcher came with xenograft, Neighbors came with autogenous graft, intraoral, and James Mellon came with FDDA. Và sau đó thì có những cái kỹ thuật phát triển theo thời gian cho đến năm 1976 thì với James Mellon and Gerald Bauer đã cho ra cái FDBA. And lastly, in 1980, URIS came up with the demineralized allogeneic freeze-dried bone and alloplastic material. And 90s was the newer bone graft, which we are going to discuss today. Và đến năm 1980 thì người ta mới bắt đầu đến những cái loại xương đó là hay được viết tắt là DFBA, hay nó gọi là cái loại xương mà đã khử khoáng rồi. Đến năm 1990 thì nó sẽ cho ra đời những cái loại xương mới hơn, ví dụ như là xương dị loại và xương tổng hợp là một loại xương mà tôi cũng muốn chia sẻ đến vào ngày hôm nay. Pardon, there's some audience cannot hear well, therefore I will check in the connections. Please give us 1 minute. Okay. Các bạn hỗ trợ một bác sĩ, anh không có nghe rõ được. Các bác sĩ có nghe rõ em nói không ạ? Các bác sĩ nào nghe không rõ thì có thể do là Okay. So as for the classification of the bone graft goes, we have divided the non-osseous and bone derived by Kong et al. 1978. Nếu mà bây giờ trong cái quá trình trong cái ghép xương thì nó sẽ được chia làm hai loại. Một loại thứ nhất là không phải là xương, và cái loại thứ hai là được trích xuất ra từ xương. And under non-osseous, there are a lot of them: collagen, dentin, cementum, coral. And what we are going to discuss today is anorganic bone with TCP, bioblast polymers, basically the TCP, which we are going to derive. Và các loại xương hôm nay mà chúng ta sẽ chia sẻ đó là xương TCP và HA và TCP. This is by Carranza in 1996, another one of the classification. He has described like human bone autogenous bone graft, which is direct allogenic grafts. Và ở đây thì vào cái nghiên cứu của Carranza năm 1996 thì ở đây là người ta sử dụng loại xương đó là xương tự thân. And then we have bone substitutes of xenografts and mainly the alloplastic graft, which we are going to discuss again. I'm telling tricalcium phosphate, basically TCP bioactive class. Và ngoài ra thì sẽ có sử dụng thêm có cái trong bài nghiên cứu này sẽ có xương dị loại cũng như là xương tổng hợp và có chứa các chất như là TCP và HA mà hôm nay chúng ta sẽ nghiên cứu. So according to the inductive potential, it's how it develops with forms with the bone. We have osteoinductive property of bone graft. We have osteoconductive and osteoneutral. Và dựa vào cái tính chất sinh học của xương thì có thể được chia là cái osteoinductive hay còn gọi là chất nền tăng trưởng, osteoconductive dẫn truyền xương, osteoneutral.
neutral. Okay. Osteoneutral. Yeah. So if you see in this, alloplastic grafts are seen in all these three. That is osteoconductive, alloplast is seen in osteoconductive, alloplast in osteoconductive, and even alloplast is seen in osteoneutral, which is resorbable beta tricalcium phosphate. So sorry, I'm sorry that I cannot hear you well because it's just like connection, just little word by little word. Okay, I'll repeat again. Yes. In this slide, we can see all the three osteoinductive, osteoconductive property, and osteoneural property is present in alloplast, and even alloplast, which is resorbable beta tricalcium phosphate. Okay. Cả ba cái tính chất này thì luôn có cái sự tồn tại của alloplast. Okay. Yeah. So this is ideal property of graft, but what is marked in red color, what we have to see is ideal property should be facilitating vascularization. It should stimulate osteoinduction and framework of osteoconduction and osteoneutral. Đây là một trong những cái nghiên cứu mà đưa ra là những cái yếu tố mà hoàn chỉnh và hoàn hảo cho cái việc ghép xương. Thì ở trong cái tiền đề của ông Edwin Rosenberg and Rose vào năm 1998 thì có hai cái điểm mà tôi cảm thấy là tôi cần có cái sự lưu ý nhất, đó là cái facilitate vascularization, là xây dựng hệ thống lưới mạch mà tưới, và cái stimulate osteoinduction, tức là làm sao mà nó có thể mô phỏng được cái là có thể làm đầu tiên là tích hợp xương, và đồng thời cũng là xây dựng được cái hệ thống dẫn truyền xương. Yeah. So Nassim in 1999 added two more things: completely replaced by host bone and induced and enhanced cementogenesis. Và cái tiếp theo là trong cái phần nghiên cứu của Nature vào năm 1999 thì hoàn toàn là thay thế được cái xương của cái xương của bệnh nhân với một cái chất lượng và số lượng tương tự, và làm cái cách nào để mà tái tạo được xương, làm tăng trưởng và tái tạo xương. The main aspect of bone graft is resorption of the graft and replacement by new bone. For that, okay. Yeah, please go on. Yeah, so resorption of graft and replacement by new bone depends particularly on particle size and shape and pore size. Cái quá trình mà tích hợp xương và thay thế bởi một cái xương mới nó phụ thuộc vào những cái yếu tố sau, đó là cái kích thước hạt và cái kích thước và cái hình dạng của cái hạt xương, đồng thời cũng như là cái kích thước lỗ. So if you see on the just particular thing, this is how the particular size of the bone graft should be. Too large will resorb but slowly, and it will take a reduced surface area. Một cái kích thước hạt xương mà được cho là chuẩn thì nó sẽ không quá to, và cái hạt đó nó phải có tích hợp xương vừa đúng theo, không quá nhanh cũng không quá chậm, và cũng như là nó không có bị mất tiêu đi ở cái bề mặt, lúc nào nó cũng phải ở đó để mà cái việc dẫn truyền xương để có thể tái tạo xương. And particle which is too small also will induce inflammation, will readily resorb. So the particle size should be approximately 380 micron in diameter, or maximum 40 to 100 microns, as per Hirschhorn in 1971 for the bone in growth. Nếu mà cái hạt xương mà nó quá nhỏ thì nó cũng dễ thúc đẩy cái vấn đề về cái mà viêm nhiễm, và nếu mà
nó không có và chính vì vậy thì người ta đã đưa ra những cái kích thước hạt. Ví dụ như là cái kích thước hạt xương sẽ là 350 micromet hoặc là tối thiểu là 140 đến 100 micromet là yêu cầu, và cái này được dẫn ra từ cái nghiên cứu của Hirostrom vào năm 1971. If you see in this particular pore size, if you can see on your lower left area, this is a enlarge of one of the bone size here. You can see the trabecular version. So trabecular of the bone should be 20 to 100 micrometers. Cái kích thước của trong cái kích thước của xương xốp thì nó rơi vào khoảng kích thước từ 20 đến 100 micromet, và khi mà nó đã đạt được 100 micromet thì nó mới đủ cái nơi để mà cho máu có thể lưu thông vào và so when the when the trabecular reaches 100 micron, or when the force ingrowth of 40 to 100 micron in size, it will have osteonatal bone ingrowth force. Chính vì vậy là để mà cái việc mà xương có thể được tái tạo lại thì cái kích thước lỗ hạt và kích thước lỗ của hạt đó phải từ 40 đến 100 micromet trong kích thước để mà giúp cho cái quá trình xương được tái tạo tốt hơn, và kích thước lỗ hạt là khoảng 100 micromet là cần thiết. So if you see this trabecular pattern of 100 microns, this is a normal bone. And if you see the medbone logo, which is this way, this definitely is the granule of medbone, TCP, which looks like this. And these pores are for bone ingrowth. They have made the granules this size. This way each granule should be there. Và cái ý nghĩa của cái logo của cái hãng Medbone này nó cũng chia sẻ một cái điều tương tự mà trong những cái kinh mà tôi rất là tâm đắc, lỗ hạt to, và với cái kích thước lỗ hạt như thế này thì nó cũng sẽ làm cho cái việc mà tái tạo xương được tốt hơn, bởi vì máu có thể lưu thông trong đó và có thể làm tái tạo xương, tích hợp xương cho bệnh nhân một cách tốt hơn. Yeah. So what I'm trying to say is the medbone, each granule will be of this size and shape, which allows, it is same as our bone, natural bone of trabecular, so that the ingrowth of the natural bone comes in and it forms into new bone. Vậy thì với một cái xương thông thường đó là với cái kích thước lỗ hạt là 100 micromet, thì nếu như mỗi một loại xương trên mà ở đây đó chính là medbone hay gọi là S-bone TCP có một cái kích thước lỗ hạt tương xứng như vậy thì đó cũng sẽ giúp rất là nhiều trong quá trình mà tái tạo xương. Let's come to different types of bone. First and foremost, which is standard as autogenous bone graft, gold standard. It has got all the properties. Contains source of. Đầu tiên thì tôi sẽ phân tích một chút về các loại xương. Đầu tiên thì là xương tự thân. Loại xương này. Okay. Is it okay? Shall I go back to? It's okay? Yes, it's okay. Okay. It's okay. Okay. So what is the limitation of autograft? The main autograft limitation is inadequate graft material. You cannot get so much of graft material from the patient's own mouth. It is more invasive. In the sense, you have to do extra surgery for getting the enough of, that is a limitation. Okay.
quay trở lại với cái việc xương tự thân thì trong cái trong hầu như thì chúng ta luôn luôn nghĩ là xương tự thân là một cái tiêu chuẩn vàng trong cái việc mà lựa chọn xương ghép, nhưng đôi khi nó cũng đi kèm với những cái vấn đề như ví dụ những cái vấn đề liên quan tới có một số giới hạn khi chúng ta dùng xương tự thân của bệnh nhân. Ví dụ như là những cái vấn đề như là sang thương của bệnh nhân, hoặc là những cái vấn đề làm gây những cái chấn thương trong quá trình mà cố gắng lấy đi cái phần ghép xương đó từ bệnh nhân. Next comes after autograft is allograft, taken from the human being to human being. Và loại xương thứ hai là xương đồng loại. And it is, you have to have a tissue bank. The limitation is donor should not have syphilis, should not have hepatitis, donor should not have occult disease. Đối với cái loại xương đồng loại này thì nó có loại là đã khử khoáng hoặc là chưa khử khoáng, thì và nếu như mà lựa chọn một cái loại xương đồng loại thì nó phải đảm bảo được những vấn đề sau. Thứ nhất, người hiến xương sẽ không có bị những cái bệnh lây nhiễm đây như là HIV hay là những cái bệnh như là những cái bệnh tiềm ẩn hay là có chứa vi khuẩn, cũng như là viêm gan B, viêm gan C hay là thậm chí là bệnh giang mai. Thì tất cả những cái bệnh này phải được loại trừ trong cái xương mà từ người được hiến xương. Okay. So the possible explanation will be to get an alloplastic bone on patient will be insufficient quantity of bone. Donor will not have the viability. Particular size what we want we might not get. Ở đây thì khi mà chúng ta lấy xương đồng loại thì sẽ có những cái giới hạn. Ví dụ như là bởi vì cái người mà hiến xương thì nó có thể là ở nhiều cái độ tuổi khác nhau. Ví dụ và khi như vậy thì chúng ta sẽ không có lấy được cái kích thước lỗ hạt mà chúng ta cần, là kích thước hạt mà chúng ta cần từ 100 đến 300 micromet thì nó sẽ không có được như những cái chúng ta kỳ vọng. And the main method of DFDB preparation is tissue bank and sterilization. You will have to do gamma radiation, which reduces bone induction ability by 40%. Và đôi khi có những cái vấn đề ví dụ như là cái việc mà vô trùng thì đôi khi làm giảm cái việc mà khả năng mà xương hợp tới 40%. Now, third type of bone graft is the xenograft, which is either from bovine bone or from natural bone. Vậy cái loại tiếp theo mà tôi muốn phân tích đó là xenograft, là xương dị loại. Thì cái loại này có thể rất đang phổ biến trên thị trường, có thể là xương bò hoặc là một cái xương tự nhiên từ một động vật nào đó. So in this also xenograft main is risk of disease because it is taken from a cow or a pig. So the transmission in disease, whereas in bovine spongiform encephalitis you can have. Và những cái rủi ro khi mà chúng ta sử dụng xương dị loại thì nếu như mà lựa chọn những loại xương mà không rõ nguồn gốc thì sẽ dễ dẫn đến những cái vấn đề như là rủi ro nếu mà cái giọt xương nó có chứa một cái mầm mống bệnh, hoặc mầm mống bệnh, hay là ở con người thì hay có bệnh gọi là bệnh Jacob. Okay. So one more question of xenograft problem is religion. See, a lot of because it is taken from cow's bone or calf bone or from pig's bone. So in some religion they don't use the bone of a pig. In some religion they don't use the bone of cow. So means they are religious thing. So taking into consideration, we cannot use this xenograft
in all the patients. Và đôi khi là có một số vấn đề về tôn giáo thì chúng ta sẽ không có sử dụng cái loại xương bò này, cho nên là có một số nước thì sẽ không có sử dụng. Lastly, we come to the main topic of alloplastic material, which is ceramics, polymers, and bioactive glass. Ở đây thì hôm nay chúng ta sẽ nói về cái xương mà hôm nay chúng ta quan trọng nhất của ngày hôm nay, đó là xương tổng hợp. So in bioceramics, we have calcium phosphate ceramics, that is hydroxyapatite, beta tricalcium phosphate, and basic calcium phosphate. Đây là đầu tiên là dòng bioceramic, thì nó sẽ có những cái thành phần như là calcium phosphate ceramic, rồi hydroxy hay là beta tricalcium phosphate, rồi biphasic phosphate. Okay. So what is the usually biological behavior of bioceramics is, or the alloplastic material, first and foremost, no systemic or local toxicity, rapid absorption of growth factor, bone growth. Và hầu như thì đối với trên những cái dòng xương, những cái dòng xương này á, thì nó sẽ không có chứa những cái chất làm hại hay là như thế nào, nhưng mà nó còn có tăng thêm những cái chất mà làm cho cái xương có thể tích hợp nhanh hơn. Và very well tolerated by the soft tissue, no inflammation. There is fibroblast attachment and devoid of osteogenic effects. Không chỉ là xương và nó còn có hỗ trợ cho cái việc mà làm có thể giải quyết cả vấn đề về mô mềm. Okay. So biphasic calcium phosphate, beta TCP plus HF, that is biphasic calcium phosphate. It is a combination which gives in resorption, it triggers the macrophages and it differentiates soft into osteoblast. Và ở đây á, thì khi mà được kết hợp giữa hai chất đó là biphasic calcium phosphate cộng với lại những cái chất gọi là HA hay còn gọi là một cái chất tạo xương và men, thì cái này nó tạo lên một cái điểm vô cùng là lợi thế cho cái việc mà tích hợp xương nhanh, và cái quá trình mà tăng nó làm khơi dậy cái việc mà tích hợp xương cũng như là tái tạo xương và mô, kể cả mô mềm. Regarding the pore size, I had already discussed, it has to be between 50 to 100 micron. We have different companies like Osteon, Ceraform, Bone Ceramic, and Medbone at Bone, which has 75% to 25% TCP. Which is Ở đây thì xin cho tôi phép được so sánh một số cái dòng xương ở trên cái thị trường, cũng như là với lại cái dòng xương mà tôi đang sử dụng, đó là Medbone. Thì cái phần trăm mà HA và TCP ở đây là Medbone đã mang lại một cái HA, độ HA cũng như là TCP cao nhất, HA với 75%, còn TCP là 25%. Thì cái việc này sẽ làm giúp rất là nhiều cho cái việc mà tái tạo xương và hình thành xương mới. So as per Neri et al, it gives a better acceleration of new bone formation and new attachment and superiority of bone formation. Vậy thì tại sao chúng ta lại đưa ra các so sánh ở đây? Bởi vì chúng ta sẽ quay lại một cái tiền đề cực kỳ căn bản của Neri vào năm 1992, là nếu như mà trong cái loại xương ghép nào đó, ghép mà nó có cái nồng độ HA cao, thì đồng thời nó cũng giúp hỗ trợ cho cái quá trình tái tạo xương, hình thành xương mới một cách một cách tốt hơn. We have certain like Perioglass company which has a diameter pore size of 90 to 710 microdiameters. Có một cái số như là xương Berry, this is for periodontics, right?
Yeah, it's for any this one. It's for dental use. Okay. Any dental use. This it's for implant. Is it a bone block or is it for periodontic surgery? Not only periodontal surgery, it can anything. Anyway, it's one of the bioactive class. So I've just put it. I just want to show that 90 to 710 is the diameter. Actually, ideally, it should be 50 to 100. Okay. Diameter is more. Okay, I'm going to explain. Cái này là một cái perio class. Có cái kích thước là từ 90 đến 710 micromet diameter. Then we have one more biograph, which also is 300 to 350 micrometer diameter, which is also on a higher end. Và có một cái loại khác thì có cái kích thước từ 300 đến 350 micromet. Then we have our add-bone TCP. If you see, we have add-bone TCP at various granules, 0.1 to 0.5, 0.5 to 1 mm, which is the ideal granule, and even 1 to 2 mm. Then we have blocks and cylinders. Rất là nhiều loại xương trên thị trường có cái nồng độ HA, có cái nồng độ HA cũng như là TCP tương tự. Không có nhiều cái loại mà có cái nồng độ HA cũng như TCP tương tự. Và ở đây add-bone TCP của Medbone thì nó cho ra được một cái dòng sản phẩm mà một cái dòng xương ghép nó có rất là nhiều kích thước hạt để cho chúng ta lựa chọn thường nhiều nhất dạng hạt. You can see the histological structure of a Medbone TCP. You can see there is TCP all around, and this is the new bone formation here. This is a new bone formation. Ở vị trí mũi tên mà tôi chỉ vào ngay gần chữ TCP thì đó là cái chỗ mà xương mới đã được tái tạo, và cái vùng màu trắng xung quanh đó là chất TCP. Calcium phosphate, 3 calcium phosphate. You want to go back? It's okay. Already explained. Oh, okay. So now we have alloplasts of different alloplasts with resorbability. We have POP historic region. We have tricalcium, which is resorbable. We have resorbable dense porous hydroxyapatite, which is non-resorbable. Bioglass, which is non-resorbable. So if you see, tricalcium phosphate TCP is resorbable and comes in the bone. Đó, đây là những cái chất mà để cho ở trên thị trường sẽ có những cái loại xương tổng hợp và có những cái thành phần như bên cột bên tay trái thì cái chất mà trong cái xương của Medbone đó là tricalcium phosphate thì nó có cái tính chất về để có khả năng tái tạo xương. So advantage of add-bone TCP is it is resorbable completely, has very high mechanical resistance, high porosity, and radio opaque. Và ở đây thì cho phép tôi xin nói về một số cái lợi điểm của cái loại xương add-bone này, vì nó có một cái tính chất hóa học rất là tốt, cũng như là nó có khả năng tích hợp xương tốt, cũng như là hỗ trợ rất là nhiều trong quá trình tích hợp xương cũng như là tái tạo xương mới. Because of high porosity, it allows osteoblasts to proliferate through the open channels, and it forms into new bone. Các bạn phải lưu ý có vấn đề là khi mà những cái nguyên bào xương mà đã được tái tạo thì ta chọn lựa những cái sản phẩm, những cái nguyên vật liệu mà có thể tái tạo ra được thật là nhiều nguyên bào xương cho chúng ta. Thì ở đây tôi nghĩ là cái này có thể là thỏa mãn được một trong những cái điều kiện đó. And it has no membrane is required to be used in this case of add-bone TCP. No membrane is required. It has got a beautiful vascularization.
Và một trong những cái nữa là khi trong việc sử dụng thì chắc là đâu một cái ý tôi yêu thích nhất là không có sử dụng màng, bởi vì dựa vào cái tính chất hóa học của cái dòng xương thì dòng xương S-bone này nó không có cần sử dụng tới màng. It is very easy to handle because of high cohesiveness and it has got a very volume stability. Và ở trong cái dòng xương này á, thì nó xây dựng một cái mạng lưới mạch rất là tốt và rất là dễ dàng trong cái việc thao tác và kết chính và thao tác với nhau, và rất là dễ dàng cho chúng ta trong cái việc mà thực hiện cái phẫu thuật cái ghép. Okay. And it is very safe, reduces the surgery time, avoids painful removal of autogenous, high availability of synthetic bone. Và ở đây thì nó rất là an toàn, nó tiết kiệm thời gian cũng như là không có đau, và đặc biệt là rất là nhiều xương được tái tạo sau đó. Okay. Yeah. So this is a little about hydroxyapatite. It acts as an inert biocompatible filler and osteoconductor, which is available in bone. Và ở đây thì những cái chất ví dụ như là mà tôi đã từng nói tới, ví dụ là hydroxyapatite, và là trong những cái thành phần mà chúng tôi đã vừa mới nhắc đến. Okay. This is beta TCP, which has been used in a lot of serious perio cases, implant cases, and showed that lot of data, human studies have been shown for periodontal regeneration implants, which is rapidly resolved. Và có rất là nhiều cái nghiên cứu và cho rằng là trong cái chất beta TCP này, cái TCP này, tricalcium phosphate này, thì nó được sử dụng kể cả trong những cái việc điều trị về nha chu. And it has shown significant gain of bone with connective tissue encapsulated with fibers. Và nó có thể ở những cái vùng mà nó còn ngoài ra nó còn làm tăng cái việc mà tăng trưởng của cái mô liên kết, cũng như là tăng cái hình thành xương. I'm going to show you some of the periodontal defects in bone graft of beta TCP medbone. What we have done, basically, we have done with this is a case of a lady, Merenisa. There is a periodontal defect. Ở đây thì tôi sẽ chia sẻ một cái ca mà điều trị nha chu với nữ bệnh nhân này. This is the periodontal defect in the central incisor. You can see a huge periodontal defect in the apex. Có thể thấy được một cái việc tổn thương nha chu mô mềm ở đây vô cùng lớn. We did the degranulation and placed the medbone TCP. Và ở đây thì tôi bắt đầu cho ghép xương vào, ghép xương medbone TCP vào. This is after 3 months. You can see the defect. There is no defect at all, which was seen earlier. Completely bone split in place. Và chỉ sau 3 tháng thôi thì xương nó đã được tái tạo rất là nhiều. This is just the one-off case where you can see here we have had TCP bone graft. There was a huge periapical cyst replaced. This is after 6 months. Và đây là một cái ca mà cũng một cái ca tương tự như vậy. Xin lỗi, một cái ca cũng cần phải được điều trị nha chu rất là nghiêm trọng. This is immediate implant placement with bone graft and PRF membrane. You can see here there is
immediate extraction. This is the extraction socket, or this is the tooth. Ở đây là một cái ca này là một cái ca cắm implant tức thì và ghép xương, cũng như là sử dụng màng PRF. Here we have placed immediately implants. See, it is exposed because it was there. Then we placed Chatterjee bone graft and PRF membrane, and this is, we have sutured it. Và ở đây thì tôi đã sử dụng những cái bước như là đầu tiên là tôi đặt implant tức thì, rồi sau đó tôi cho ghép xương và đặt màng PRF vào và khâu lại. This is after placement X-ray. This suture what we have placed, and after periodontal dressing. Và đây là hình ảnh X-quang, cũng như là còn đây là hình ảnh sau khi đã khâu lại. You can see the bone grafts here all around. Chúng ta có thể thấy được cái vùng xương ghép ở xung quanh đó. This is a preoperative case of peri-implantitis. Đây là phần trước khi ốp. Preoperative case. Here we have reflected here and see it is almost 10 mm of bone loss or probing depth. Chúng ta có thể preoperative. Yes. After operation, you can see the amount of bone loss all around, where we have placed the beta TCP graft and PRF membrane. Ở cái hình mà chúng ta sẽ dùng cái thám châm để mà kiểm tra được cái việc mà mất xương của nó đến như thế nào bằng việc thăm dò. Sau khi thăm dò xong thì chúng ta bắt đầu lột bạc ra, thì các bạn có thể thấy là ở cái phần này thấy cái việc mà mất xương nó vô cùng mất rất là nhiều xương. Như vậy thì tôi sẽ quyết định là ghép xương cũng như là ghép chung với màng PRF. This is after the placement of the bone graft, suturing. This suture is placed, and this is after periodontal dressing. Và ở đây thì tôi quyết định là tôi sẽ cho cái việc ghép xương rồi sau đó chúng ta đặt màng PRF vào và tôi khâu lại. Và preoperative and post-operative. You can see the difference of so much of bone has taken place. Đây là hình ảnh trước và sau khi phẫu thuật. Thì các bạn có thể thấy là cái phần thể tích xương cũng như nó đã được tăng lên rất là nhiều. This is one more case. You can see the pre-placement of implant. The buccal area, there was a dip. There was less width between the buccal and the lingual area. Đây là một cái ca khác, và cái phần xương mặt ngoài cũng đã bị mất đi một cách rất là nghiêm trọng. This is the reflection. Và đây là sau khi tôi mở nó ra. Preparation for the implant placement. Implant placed. Khi đặt xong. But if you see, there is exposure of the implant. Và chúng ta thấy là cái có phần lộ implant ra. Vậy thì lúc này chúng ta hướng giải quyết của chúng ta là gì? Here we have placed the bone graft of a larger size, of 1 to 2 mm, larger size, and we have covered it. Ở cái ca này thì các bạn lưu ý là sẽ sử dụng cái loại xương hạt to nhất để mà ghép vào cái vị trí này, vì thiếu hỏng lớn, và sau đó chúng ta sẽ khâu lại. Here then we have put tack pins and placed the membrane. Chúng ta sẽ dùng cái màng để và đóng tắc
lại để che để phủ cái phần mà ghép xương đã ghép. And then we have placed the gingiva and sutured it. Và sau đó chúng ta lại khâu lại. You can see the fullness of the tissue after bone graft has been placed. Và chúng ta thấy đây là hình ảnh toàn bộ phần mô mềm cả mô cứng. This is one more case which was done. Already implant was placed. The peri-implanted his case. There was irritation in the gum. Đây là một cái ca của một bệnh nhân 65 tuổi, nam 65 tuổi và có hiện tượng của cái việc mà tiêu cả phần mô cứng cũng như mô mềm quanh cổ implant. We reflected and the implants were exposed. Đầu tiên thì tôi đọc bài ra. Hello, I can't hear you. Hello, Dr. An. Yeah. Can you hear me? Yeah, now I can hear you. Now This is the exposed implant. We reflected it. We could see the exposed implant, and you can see it better in this. Once you reflect the tissue. Sau khi mà lật mặt ra thì chúng ta có thể thấy được là cái việc mà phần lộ implant đã lộ ra rất là nhiều. Okay. And then we did osteotomy holes, clean that area and place bone grafts. Vậy thì at PCP we place. Vậy thì chúng ta sẽ cho làm sạch cái vị xung quanh cái phần cổ implant rồi làm thật sạch và sẽ bắt đầu thực hiện ghép xương. And then place back the tissue and suture it. Chúng ta sẽ cho cái phần ghép xương vào và chúng ta bắt đầu chỉnh khâu lại. This is immediate after suturing. This is almost 6 post-operative. Và sau 6 tháng sau, đây là hình ảnh sau 6 tháng. Now, what will happen if there is exposure, peri-implanted exposure of this implants like this? I think you can save this after the break. How do you think? You want a break? Yeah. Yes, we can save this after the break. Okay, fine. Yes. I have no issue. Yeah. Và cái phần này thì chắc là để tôi sẽ giải thích cho các bạn một cách kỹ lưỡng hơn vào sau giờ nghỉ giải lao. Sau khi chúng ta đã tổng hợp những cái kiến thức về việc lựa chọn xương tổng hợp thì tiếp theo sẽ là cái phần mà giải quyết những cái vấn đề về cái việc mà lộ implant. Thì đây là một cái phần khá hay và thú vị. Thì hy vọng là các bạn sẽ đón chờ sau một ít phút giải lao khoảng từ 5 đến 10 phút. Okay, you can have a break, have some drink, and get back to us later. Please relax. After how much time? 5 minutes. I will keep that on. 5 minutes. Okay, long. okay. Fine. Okay. Fine. Trong cái quá trình giải lao để chúng ta đến với cái phần vô cùng quan trọng của ngày hôm nay, giải quyết những cái vấn đề về cái việc mà lộ implant, thì em sẽ chia sẻ một số cái thông tin của thêm cho cái sản phẩm này về implant về cái hãng xương Medbone này. Thì mình cùng nhau xem một cái clip về cái hãng xương này.
Sau khi mà xem qua hai cái clip này thì chúng ta có thể thấy được cái dòng xương này nó có những cái nghiên cứu rất là thiết thực về cái việc mà cái việc mà tích hợp xương nó sẽ làm thẩm thấu máu vào và là như thế nào. Thì hy vọng là quý bác sĩ có thể ủng hộ Tính Nha với những cái gói dùng thử như là mua 2 tặng 1 của hãng xương Medbone này với cái giá rất là vô cùng hợp lý. Hy vọng các bác sĩ sẽ ủng hộ thêm và liên hệ với các bạn sale Tính Nha để có thể mua và sử dụng thử cái dòng xương này với cái tính hiệu quả của nó cũng như là những cái nghiên cứu. Rồi quay lại thì cũng có một số cái chương trình khuyến mãi ngày hôm nay. Hy vọng là quý bác sĩ không bỏ lỡ những cái chương trình khuyến mãi đặc biệt dành cho Implant Anirban, Implant mua 10 tặng 5. Và ngoài ra thì bên Tính Nha còn có phân phối cả dòng màng collagen, mua 3 thì sẽ tặng 1. Hy vọng quý bác sĩ sẽ biết đến những cái mà ngoài ra còn có mặt hàng về màng VTE, mua 5 tặng 1 Biomen, với lại một số dòng màng thì đang có chương trình là mua 2 tặng 1. Okay, I think I will leave the screen for you again. Shall I share the screen or it is? Yeah, you share the screen. Yeah, can you see? Yes. Can we start? Yes. Okay. So welcome again to all participants after a break. So here we are coming into what will happen if there is apical exposure of the implants once you have placed. Integration is very good. It is very stable. What do we do? Gì khi mà khi mà đặt cái con implant này vào và nó đã bị lộ implant ra, nhưng mà nó vẫn cái con implant này nó vẫn còn đang trong cái tình trạng rất là tốt, tức là nó không có bị lung lay hay là có cái dấu hiệu muốn rớt ra. Okay. Yeah. So this is the case, another case wherein 4 implants completely exposed but stability is wonderful. Và đối với cái ca này thì vô cùng tồi tệ, đó là cả 4 cái con implant đều bị lộ hết cả ra ngoài, và có con là muốn lộ hết một nửa nhưng mà nó vẫn còn đang trong một cái tình trạng, nó vẫn còn bám được một mặt xương và cũng đang trong tình trạng và tốt, không có dấu hiệu rớt. So this is the same photo. What we did, we placed PRF as a membrane because it is autologous bone, and we had placed add that and covered with PRF. Và các bước tôi làm á, tôi sẽ làm các bước vô cùng đơn giản. Đầu tiên là tôi sẽ ghép cái xương add bone vào,
TCP vào, rồi sau đó tôi cho cái màng, tôi sẽ cho cái màng PRF mà tôi đã làm và đặt vào. Then we sutured it. You can see a slight amount of hair bone all around this place here. Và sau đó thì tôi khâu lại. Now the latest of the thing is injectable platelet-rich fibrin, sticky bone. Vậy thì ở đây thì chắc là một cái kỹ thuật này mà tất cả các bác sĩ ở đây, hầu như rất là nhiều bác sĩ biết đến, đó chính là làm sticky bone hay là PRF. This is one of the study that is there in Moro et al. He tells about the polymerization, the technicality of injectable platelet-rich fibrin. Và ở đây thì tôi cũng có một số cái nghiên cứu cũng như là những cái dẫn chứng mà nó liên quan đến cái việc mà tái tạo xương ghép, trong cái việc xương ghép, và cũng như là cái việc mà làm sticky bone hay là PRF nó hỗ trợ như thế nào trong các quá trình hỗ trợ lành thương, hỗ trợ tái tạo xương. So as per Moore et al. 2015, we need to draw 9 ml of blood without for 2 minutes. Và đầu tiên thì các bác sĩ có thể chụp lại cái này để làm một cái, đây là một quá trình mà thực hiện sử dụng làm IPRF. Đầu tiên thì chúng ta sẽ lấy máu khoảng 9 ml. Upon that, we get an orange liquid which is taken about 2 ml to 5 ml, depending. We need a syringe. We draw it out. I will show you. Và sau đó thì chúng ta sẽ đặt nó vào. This is how IPRF is prepared. This is the orange. You can see the orange thing after doing. Either you can run for 3,300 RPM for 2 minutes, or 700 RPM for 3 minutes for female, and 4 minutes 7,100 RPM for male. Đây là cái công thức của tôi, sẽ quay với tầm 3.300 vòng trong vòng 2 phút và 700 RPM trong vòng 3 phút cho phụ nữ, còn 4 phút là cho đàn ông. Đây hình ảnh mô phỏng. Why 3 minutes for female? Because the hemoglobin level of females will be less than the male. That's why 3 minutes for female and 4 minutes for male. So sorry, I cannot hear well. Why? Okay. See, it is run for 700 RPM. It is run for 3 minutes for female because the hemoglobin of female will be less than male. That's why it is run for 3 minutes for female to prepare IP. Okay. Bởi vì trong cái máu của trong hàm lượng máu của phụ nữ thì có chứa một cái chất gì đó mà em sẽ hỏi lại cái phần này rõ hơn, tại em không có rõ cái chữ đó được. Could you type for me what's the thing that make the female makes less time than male? Could you type down? Because female, any female will, their hemoglobin level in the blood will be less. That's why it is for 3 minutes for female and 4 minutes for male. Could you type for me? Could you type for me during the chat? I can't type. Hemoglobin in the blood. Yeah. Hemoglobin. Just tell hemoglobin in the blood. Ok, em sẽ nồng độ có hemoglobin, nồng độ hemoglobin. Yeah,
So this is after it is prepared, we draw it, that orange color fluid, into the syringe. This is how it is, and we put it in a metal bowl with the bone graft. Và sau khi mà đã chúng ta sẽ lấy cái phần màu cam ở phía trên và chúng ta bỏ vào cái chén. Okay. And this is after 15 minutes polymerization, we get this sticky bone. Sau 15 minutes, 15 minutes. 15. Sau 15 phút thì chúng ta sẽ có được cái sticky bone. Yeah. So this is again one more figure how a sticky bone is prepared. This is how you can get bone graft at TCP with at bone TCP và sau khi with IPRM. Đây là thành quả sau 15 phút trộn chữa xương thì add bone TCP với lại cái phần cái phần cam màng hồi nãy và đã ra được cái sticky bone. Yeah. These are few of the cases of periodontal defect which is used with sticky bone. Đôi khi chúng ta sẽ gặp những cái vấn đề về những cái da chu với lại sticky bone. This is the IPRF tube. This is sticky bone prepared. It is placed. Here, sticky bone is placed here, and suturing periodontal dressing. Tôi sẽ đối với ca này thì đối với ca viêm nhiễm nha chung thì chúng ta sẽ cho sticky bone vào để ghép vào đây, rồi sau đó tôi khâu lại. What is the white one? What is the white one you cover up? Periodontal dressing. That is for periodontal dressing, co-pack. Okay. To protect the area. This is one more case, same thing, periodontal defect and sticky bone placed. Suture and then periodontal dressing. Bác sĩ lại tiếp tục ghép xương, ghép xương rồi sau đó khâu lại và dùng băng nha chu. Cảm ơn bác sĩ Phương Nguyễn đã giải thích ạ. This is the X-ray of pre-operative and post-operative after 9 months. Đây là một cái yes. You placed sticky bone. See, it is pre-operative at 0 month, and this is post-operative. You can see the amount of bone which has formed in 9 months with sticky bone. Yes. With add bone TCP. Và đây là hai cái hình ảnh trước và sau khi phẫu thuật. Sau 9 tháng thì cái mật độ xương đã tăng lên rất là nhiều. There's one more case where you can see the pre-operative defect of 9 mm, bone loss of 9 mm. Là ở đây thì chúng ta sẽ có một cái ca là cái phần mà xương thiếu đó khoảng 9 mm. This is the same flap reflection, bone defect, placement of sticky bone, suture and periodontal dressing. Ở đây thì chúng ta cũng làm cái kỹ thuật tương tự và đây là cái thành quả sau 3 tháng. So you can see after 3 months, the periodontal defect of 3 mm đã tăng. After 9 months, it was defect. The bone loss was only 3 mm. You can see the bone loss here 3 mm, which was 9 mm at the beginning. Và lúc đầu thì cái phần mà xương bị mất là 9 mm và sau khi 9 tháng thì cái phần đó nó đã được tái tạo lại và chỉ còn lại 3 mm thôi, chỉ phần thiếu chỉ còn lại 3 mm. This is one more case. Defect is 8.5 mm.
can see the defect here, 8.5 mm. Đây là một cái ca khác với cái phiếu hỏng là 8,5 mm. Và tôi cũng làm cái phương pháp tương tự. Defect. And after 9 months, you can see the defect was 4 mm. Và here was 4 mm. Và từ 8,5 thì cái phần mà thiếu hỏng nó đã được tái tạo và tăng lên chỉ còn thiếu 4 mm thôi. Yeah, you can see here preoperative before the bone loss, and then you can see the amount of after 9 months. Only 3 mm, 9 mm, 3 mm. 6 tháng có thấy là cái phần thiếu độ sâu khoảng 3 mm. This is one more case where sticky bone was placed. You can see this case before the surgery. See amount of bone loss, percussion area. See here, completely covered after 6 months. Yeah, đây là những cái hình ảnh mà trước khi và sau khi làm cái phẫu thuật về cái phần ghép xương. This is one more case before. You can see the amount of bone loss with the arrow mark here. You can see the bone loss here. After sticky bone, after add bone, sticky bone, you compare complete coverage of root was seen in this case. Sau cái thời gian đó, đây là những hình ảnh trước sau thì chúng ta có thể thấy những cái phần thiếu hỏng xương đã thể hiện rất là rõ. Thì sau đó khi ghép xương xong thì xương nó được tái tạo lại và thể hiện lên rất là nhiều ở trong cái hình ảnh bên dưới. So this is a study 2018 by Hiram in Queensland. He has compared BioOS, that is xenograft, BioOS company of Geislich, which is already written here, with add-bone TCP. He has compared a study for sinus lip. Ở đây thì vào một cái nghiên cứu của Hiram vào vào 2018, họ làm một cái nghiên cứu so sánh giữa xương BioOS rất là nổi tiếng trên thị trường với lại cái xương add-bone TCP này. So in histological study, after the placement after 9 years, và cái nghiên cứu này thì được làm ra và so sánh trong 9 năm, được theo dõi trong 9 năm liên tục. In 9 years, histologically, they saw there was enough of bone, new bone formation with histologically with add-bone TCP, which is shown here, add-bone TCP of granules surrounded by viable bone, vital bone and bone osteocytes. Và trong cái nghiên cứu này nó làm tôi rất là bất ngờ bởi vì cái số lượng mà TCP add-bone nó được tái tạo, nó được ghép vào và khi được ghép vào thì nó đã tạo ra rất là nhiều cái xương mới và xây dựng một cái rất là nhiều nguyên bào xương. And in with Geislich company's BioOS, they saw that there was bone presence, but it was not resolved. It was not resolved. Whereas TCP was completely resolved. Và sau 9 năm theo dõi thì có một cái vấn đề ở đây là xương BioOS sau khi đã ghép xương cũng theo dõi có tình trạng tương tự thì cái xương BioOS nó vẫn còn tồn tại, nó vẫn chưa tiêu hết và cái TCP sau 9 năm thì nó đã tiêu hết hoàn toàn rồi và ta chỉ còn để lại cái xương của bệnh nhân, xương mới hoàn toàn của bệnh nhân thôi.
And the authors, that Hiram and et al. Found there was definitely a lot of bone in Ad-bone TCP, but in BIOS, you have to place a membrane. BIOS, you have to place a membrane. Ad-bone, no membrane was used. Và ở đây ngoài ra thì có của các tác giả Hiram này, ông đã có thêm trong cái nghiên cứu này, đó là đối với TCP Ad-bone đó, thì ông không có ghép thêm cái màng nào hết, nhưng mà khi ông dùng của BIOS thì ông bắt buộc phải ghép thêm màng. And anyway, that is what band. One of them was, it was a xenograph, as I already mentioned, and DCP granular was better interconnected with lot of favorable resorption was seen with increasing in bone mass with Ad-bone TCP than BIOS. Và ở cái kết luận của cái tác giả này á, thì cái xương hạt TCP Ad-bone này nó mang lại một cái hiệu quả tuyệt vời cho cái việc mà tái tạo xương, cũng như là nó sau theo thời gian thì cái xương này nó hoàn toàn nó sẽ tiêu đi và tái tạo thêm xương mới cho bệnh nhân. This is our study of IPRF, or sticky bone in sinus augmentation for sinus lip cases. So the procedure is the same. We prepare the PRF and the sticky bone. This is the orange, This is the orange IPRF, PRF, then add bone added, and then mixed. You make into the granules. I mean the Ad-bone. Sticky bone is prepared, and we made at the sticky bone got pigment bone, and then we have placed it in the sinus. Yes. For sinus. Và trong cái quá trình của tôi, trong cái này thì tôi muốn chia sẻ thêm đối với cái bác sĩ, đó là tôi còn sử dụng cái phương pháp này với làm sticky bone với cả những cái ca nâng xoang của tôi cũng làm một cái quy trình tương tự, cũng tạo ra sticky bone và tôi cho nó vào những cái ca nâng xoang phức tạp, những ca nâng xoang của tôi trong trường hợp này. And these are few studies by Sadhvi with Ad-bone on sticky bone with the sinus lip. So here they are told PRF with bone graft sticky bone will increase the implant stability and have early healing. Thông thường thì chúng ta sẽ thấy là bây giờ cái kỹ thuật, đây là một trong những cái bài mà tác giả cố gắng chứng minh là cái PRF này thành với sticky bone sẽ đưa ra một cái độ implant vẫn ổn, cái độ vẫn ổn sơ khởi tốt cho implant, đặc biệt ở những cái ca là dùng để nâng xoang. There's one more study which also says that IPRF is safe and causes osteogenesis for sinus lip. Vậy thì ở đây tôi đưa thêm những cái bằng chứng để chứng minh do cái việc mà sử dụng PRF tạo sticky bone nó mang lại một cái hiệu quả rất là tốt, hiệu ứng rất là tốt. Same thing. There is one more study which has achieved the same amount with the better ISQ, in a sense, the stability of the implant with IPRF with the TCP bone. Chúng ta có thể gọi xem những cái dẫn chứng này thông qua những cái hệ số ISQ với những cái nghiên cứu vào năm 2019 của cái nhóm tác giả sau, và họ đã nghiên cứu ra ở những cái group, ở những cái nhóm khác nhau thì sẽ có cái độ ISQ khác nhau. Ví dụ như là những cái nhóm mà có sử dụng màng PRF thì có hệ số ISQ cao hơn so với những cái nhóm ở hệ số không có sử dụng ISQ. Không có sử dụng PRF. So this is a case of direct sinus lip procedure, pre-treatment, flap is reflected. Đây là một cái ca mà tôi sử dụng để trước khi phẫu thuật và sau đó đến gần lột bạc.
And then we bony wall over lateral antral wall is reflected with the piezo. And here we are removing the wall and going to Schneiderian membrane. Ở cái phần này thì tôi sử dụng cái piezoterm để mà mở cửa sổ. This is Schneiderian membrane is reflected. Sau đó thì tôi bắt đầu thực hiện kỹ thuật nâng xoang. And the bone graft TCP packed in the sinus cavity, and then that bone piece which was over the deficient. Và tôi cho ghép xương vào cái vùng mà nâng đó, rồi tôi đóng lại và đóng tắt lại. This is the pre-operative OPG. You can see there is no. This is the sinus wall here, not very thin, and here you can see after post grafting direct sinus lift. See the screw what was there, and see the amount of so much of bone graft. Ở đây thì đây là bức hình trước và sau khi phẫu thuật. This is after that we have placed the implant. The posterior 4 implants were placed. You can see the X-ray. Sau đó thì tôi bắt đầu đặt implant vào. It's okay? Yes. Okay. 4 implants are placed after doing sinus lift with beta TCP. This is indirect sinus lift. Everybody, all of you might be knowing how it is done. I'm just given a fracture with a mallet. Indirectly we place it. And once it's done, we put alloplastic bone substitute. You can see the diagrammatic representation here. Yes. And, đây là những cái mô phỏng mà tôi thực hiện cái việc nâng xoang bằng cái bộ osteotomy như thế nào. Thì khi vọng là cái hình ảnh mô phỏng này có thể giúp các bạn hiểu hơn về cái cách thức mà tôi sử dụng. Then alloplastic beta TCP is placed, or whichever alloplastic material it is not. In this case, I'm not in beta TCP. It's placed. Và tôi cho xương vào và bắt đầu nâng một cách từ từ lên. Then you can place the implant. Và sau đó thì tôi sẽ bắt đầu đặt cái con implant vào. With the bone graft being there. Và và đây là có xương ở bên trong. Thì đây là hình ảnh cuối cùng. So this is the case. You can see the direct sinus lift. You can see this red marks. This is the bone grafts, alloplastic bone graft what we have placed. And this is after the final with the crown. You can see the bulkness of the sinus area here. Đây là hình ảnh mà X-quang của cái ca mà tôi vừa mới thực hiện từng cái bước cho các bạn xem bằng một cái hình ảnh mô phỏng. Và đây là hình ảnh thực tế qua hình X-quang. Đây là phần xương ghép. This is one more case. You can see the X-ray. You can see the amount of, this is the margin of the sinus, and this is the margin of the present distal bone. See it's very thin. Very thin. Và chúng ta có thể nói ở đây là cái phần này chúng ta cần phải nâng xoang bởi vì cái phần xương nó quá mỏng đi. Thì ca này bắt buộc chúng ta phải thực hiện việc nâng xoang. This is the pre-operative. This is after the incision was placed. Đây là trước khi phẫu thuật. Rồi sau đó Shall I go back? Yeah, you can continue. It's okay. Okay. One. So this is the instrument. Okay. Next is we have taken the measurement and reflection of the. You can see the beautiful bone here where we are going to place.
indirect sinus lift. We have done the osteotomy preparation. Chúng ta có thể lật mặt ra. Sau khi lật mặt trước khi đó chúng ta sẽ đo bằng túi nú, rồi sau đó chúng ta lật mặt ra và chờ thực hiện đặt implant vào. This is the 5 mm by 7 mm length implant place, and this is at bone TCP ready with the bone mixed with blood. Và ở đây thì tôi ghép cái xương S-bone TCP vào đây và khâu lại. And this is after placing suture removal, suture placement. And you can see, yes, here we indirectly how we place the bone graft. You can see the amount of bone graft which has been placed, pushed here. And then this is the implant which was placed. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy là cái xương được chứa đầy vào bên trong và sẽ ghép thêm và khi cái implant vào. Okay. Yeah, you can see the amount of bone graft and bone TCP bone graft all around the implant here. Now the base of the sinus is here. Và chúng ta có thể thấy rất là nhiều xương xung quanh ở cái vùng đó. These are few of the studies about a review article, 10 years of review article, what I could see by Mark Hover about beta tricalcium phosphate for bone substitute. Ở đây thì đây là một số cái nghiên cứu lâm sàng mà cho cái nghiên cứu lâm sàng về cái việc mà calcium phosphate có trong xương thì có thể hỗ trợ cho cái quá trình hình thành xương mới như thế nào. Beta TCP, as per the 10-year study, and there are 200 more articles coming up. It is shown it is osteoconductive, osteoinductive, which can one of the most potent bone graft substitutes, which allow full bone graft, allow full bone defect regeneration. Bởi vì cái calcium phosphate là một trong những cái mà làm cho cái xương được tái tạo và tích hợp được nhanh hơn trong cái quá trình đó. Và nó sẽ làm cho xương mới được hình thành khi mà nó tiêu đi, nhưng mà đồng thời nó cũng làm cho cái xương mới được hình thành và thay thế. And it is readily replaced by new bone, beta TCP. It is soluble in the bone, and it has got osteoclast. It has got osteotransductive ability. Osteotransductive ability. And also osteoimmunomodulatory effects. Và ở đây thì nó sẽ có rất là nhiều cái vấn đề, ví dụ như là nó là một cái nơi để có thể tạo nên chất nền tăng trưởng, hay là cái hay là một cái dẫn truyền xương rất là tốt. And it has shown that beta TCP is synthetic, osteoinductive, osteoconductive, and it is readily doped with ions, which can provide the functionality like bactericidal activity also it can have. Và ngoài ra thì nó còn có những cái tính chất trong cái việc mà kháng khuẩn. Okay. One more study with beta calcium with platelet-rich plasma. It has shown that it is a promising biomaterial and can require very good bone augmentation in addition to PRP results to decrease in bone loss around dental implants. Và cũng cái đồng thời trong một cái nghiên cứu của Straniva Anuensin Pariha thì cái tricalcium phosphate
calcium này nó cũng có giúp thêm cho cái quá trình mà tăng trưởng xương, cũng như là làm giảm cái tình trạng thiếu hụt xương quanh implant. Another study which presents with beta tracker by JCP 2021 recent from March April. They have divided into 30 different sites, and they got that JCP alone or with PRF also. It is a wonderful material for a beautiful bone increase of the bone effect. Và ở đây thì tôi muốn kết luận lại là những cái tính chất quan trọng của một cái, đó là cái dùng TCP này, cái chất TCP này thì nó rất là vô cùng quan trọng. Và ở đây có một cái nghiên cứu mà dùng TCP với lại cái màng PRF thì nó cho ra kết quả như thế nào. Thì trong cái nghiên cứu này, tác giả đã đưa ra một cái kết luận là cái này nó không chỉ là thứ nhất là tăng trưởng xương của bệnh nhân, cái thứ hai là nó còn hỗ trợ trong cái quá trình mà điều trị cả các phần mô mềm của bệnh nhân rất là tốt. Đó là cái kết luận của cái tác giả này trong cái việc tại xương có chứa TCP và kết hợp chung với lại PRF. This is another study by Juliana Rever-Menzies of 2021 recent study where they have used 5 different bone substitutes, 5 different bone. One is autogenous with beta TCP, only beta TCP, bioactive glass, then bioactive glass with autogenous bone graft. Ở đây thì lý do mà tôi đưa ra thật là nhiều cái vấn đề về lý thuyết là tại sao những cái dẫn chứng này, bởi vì tôi muốn cho các bạn hiểu được rằng là một cái loại xương thì chúng ta cần phải biết nhiều hơn về cái tính chất hóa học của nó và đặc biệt là thành phần của nó. Và với những cái thành phần mà chứa beta, tri, calcium, phosphate như thế này thì vô cùng thiết yếu cho một cái loại xương ghép, và nó sẽ hỗ trợ quá trình lành thương cũng như là tái tạo xương, và đặc biệt là trong những cái nghiên cứu mà liên quan đến những cái ca mà nâng xoang ghép xương. So with this I came to a conclusion of the complete study. Conclusion is significant reduction in clinical probing depth with beta TCP bone or bone graft as such is seen, and different reported studies are there of autograft, allograft, xenograft, alloplastic material occur with respect to histological outcome. Ở đây thì tôi muốn tổng kết cái bài học của chúng ta, đó là có rất là nhiều loại xương có rất là nhiều loại xương, xương đồng loại, dị loại, tự thân, xương tổng hợp, và quan trọng ở đây đó là một cái loại xương với một hợp và hiện nay có những xương tổng hợp. And although not all information, there's a conclusive evidence that regeneration definitely is achievable with any bone grafts. Và vấn đề ở đây là chúng ta phải biết lựa chọn những cái loại xương làm sao mà cho nó phù hợp. Nó phải đảm bảo những cái yếu tố cần và đủ. Ví dụ như là xương phải có đủ chất phần trăm TCPH và lựa chọn một cái vật liệu đó. In the years from last 20 years have shown that alloplastic bone graft material is better availability. You can get as much amount you can. Case regeneration for bone replacement around implants and sinus lifts, alloplastic material are better. Và trong sự nghiên cứu tôi vừa mới đưa cho các bạn thấy, bởi vì ở đây
muốn một cái vấn đề là tổng hợp này á, nó sử dụng trên sàn và được có những rất là nghiên cứu và chứng minh, và nó không chỉ tốt cho ghép xương mà nó còn có thể ghép tốt cho việc mô mềm, điều trị cả mô mềm. Và đặc biệt là những cái vùng ví dụ như là đặt implant và tiêu xương vùng implant vùng cổ nè, tiêu xương tại vùng cổ của implant nè, hay là hay là những cái ca nâng xoang. So with this, I would like to quote by Gwen, it's good to have an end to the journey towards, but it's the journey that matters in the end. Hopefully, I could do justice for my talk with bone grafts, and participants have understood what I wanted to convey to them. That TCP, bone graft, any company, I'm not telling Medbone as particular, but this has proved to be very good. It is really good to work out for implant, sinus lift, and other periodontal defects with at both TCP. Và lời nói và tôi muốn gửi một cái lời thân thương đến tất cả mọi người. Hy vọng là cái bài học ngày hôm nay của tôi thì sẽ mang lại một phần nào đó có ý nghĩa trong cái việc mà thực hành lâm sàng của quý vị. Và ngoài ra thì tôi muốn gửi một cái lời chúc sức khỏe tới tất cả mọi người ở đây. Và nếu mà các bạn có bất cứ một câu hỏi gì thì có thể đặt câu hỏi với tôi, và tôi sẽ sẵn sàng giải đáp để cho các bạn thêm những thông tin cần thiết. Okay, so we are coming to Q&A, right? Yeah, any questions? I'm ready to take over the questions. Yes. And before the questions, I would like to thank you very much. I would like to thank the participants for the patient hearing. I have to thank our Anna for translating from English to Vietnamese, and she has been very patiently doing all this wonderfully. Thank you, Anna, for all this. I'd like to thank the company Tinha and Medbone for giving me the opportunity to speak about a few of the cases what I have done, plus about the Medbone, and it was very nice interaction with the participants. I'm ready for the questions, and thank you once again, everyone, for a patient hearing. Rất là cảm ơn các bạn đã ở đây với tôi và lắng nghe tôi chia sẻ những cái vấn đề xoay quanh những cái câu chuyện lâm sàng của tôi, và rất là cảm ơn Tính Nha cũng như Medbone đã cho tôi có cơ hội được đây cái chia sẻ với các bác sĩ tại Việt Nam. Rất hân hạnh được chia sẻ những kiến thức này với bạn, và em cũng có một cái chia sẻ là thật sự thì bác đang ở giữa một cái tâm dịch tại Ấn Độ, nhưng mà vẫn trong một cái tư thế rất là luôn luôn hân hoan để mà chia sẻ kiến thức với tất cả với các bác sĩ Việt Nam. Lúc mà em nghe em mời bác giảng dạy trong cái đợt này thì em được nghe một cái tin đó là hầu như là những cái người nhà của bác này ở Ấn Độ đều đang bị Covid, rất là Covid thì rất là sốc, nhưng mà bác vẫn giữ một cái tâm trạng rất là ổn và vẫn hoàn thành cái nhiệm vụ của mình và chuẩn bị bài vở cho chúng ta ngày hôm nay. Nên em sẽ gửi một cái lời cảm ơn rất là chân thành tới bài giảng của bác ngày hôm nay ạ. Yes, and I would be willing, if it is required, to come up with a few more webinars on implants with sticky bone and membranes like PRF, which I am mastering on that. So in case if your company would be wanting to get some more webinars with bone, I am willing to go ahead with some more. Thank you very much. I can take up some questions if there are any. I also